Quý vị khán thính giả đang trở lại với chương trình của đài CBN, và cũng trong studio của đài thì chúng ta có sự góp mặt của đương kim thị trưởng ông Steve Jone và cô Deirdre Nguyễn Thu Hà. Thưa quý vị, tiếp tục những cái câu hỏi mà nhờ chị Thu Hà thông dịch lại cho ông. Đó là trong năm nay chúng ta có 4 người ứng cử với chức vụ là đương kim thị trưởng của thành phố Gandro. Trong đó thì như quý vị biết rằng có người Việt, và càng ngày đó thì ở ngay tại thành phố Gandro, cộng đồng người Việt quy tụ về rất nhiều. Đúng rồi. Thì như vậy, ông Steve Jone có cái chìa khóa nào? Hay tại vì sao mà cộng đồng người Việt phải góp một cái lá phiếu bầu đến cho ông thị trưởng, mà tại sao không phải là những người khác? Xin mời chị. The question is, this year, this election, we're going to have 4 names on the ballot run for mayors. So you're going to run re-elections and the 3 more opponents. The question is, because among the opponents, there's Vietnamese also. So the question from the audience going to ask you is, why you think the Vietnamese should vote for you? Yeah, thank you. So I sure hope the Vietnamese community recognizes my name. I sure hope they recognizes the just the time and effort that I've put into helping to grow the Vietnamese community here in Little Saigon over all of my years of public service as a planning commissioner, as a council member, and then in recent years as the mayor. I've truly enjoyed pouring myself into that. I've enjoyed being a part of facilitating the growth within the Vietnamese community. All of the vibrant culture and economic benefit that comes out of the Vietnamese community within Garden Grove has been just spectacular to me, and I'm very proud. I'm very proud that 90% of my closest friends are Vietnamese, and we travel with the families together, and I feel very immersed in the culture. So I hope that I have not only just name recognition, but I hope that people understand just how much I deeply care and respect the Vietnamese culture and community. Dạ vâng, thưa quý vị, ông nói là ông rất là tôn trọng và rất là quý mến cộng đồng người Việt Nam ở ngay tại thành phố, với những cái văn hóa, với những cái phong tục của người Việt Nam ở ngay tại trên mảnh đất này. Ông cũng hy vọng rằng người Việt Nam, mà chắc chắn được là quý vị cũng biết rằng trong quá khứ rất nhiều người Việt đã biết tới cái tên của ngài đương kim thị trưởng ông Steve Jone. Ông cũng nói là trong những gì ông làm trong quá khứ để nâng cao và cũng giống như để phát triển với các vấn đề về public cho cộng đồng người Việt Nam, mà cho tất cả những cái cộng đồng ở ngay tại cư dân ở ngay tại thành phố Gandro. Dạ vâng. Anything you want to add more? I'm proud of my style of leadership, right? In Garden Grove, which is a very large city and a very diverse city. I mean, beyond just the Vietnamese community, we have a Korean population, we have an Arab American population, we have a large Hispanic population, Caucasian population. We're very diverse ethnically, socioeconomically, and we span a lot of geographic region. I think I've done a very good job of bringing everyone together and trying to find common denominators that unify people as opposed to dividing people. And I think that's just a core strength that I was blessed with in my life, and I try and share that through my leadership in the city. Yeah, vâng. Ông cũng nói là với cái ngày càng sự phát triển của thành phố Gandro thì kéo theo đó là những cái mà có thể nói là cái việc mà chúng ta phải đoàn kết chung lại với nhau, và ông hy vọng rằng ông sẽ là một cái cánh tay để mà nối kết lại hết tất cả mọi người chung với nhau. Ví dụ như quý vị cũng đã biết rằng ở trong cộng đồng thành phố Gandro chúng ta vẫn còn những cái sự phân biệt là là người Mỹ, là người Mễ ví dụ, hay là người Việt Nam chẳng hạn. Thì ý của ông Steve Jone đó là ông sẽ là một cái cánh tay để kết nối không những là giới tính, không những là sắc dân, mà kể cả phong tục và văn hóa của tất cả mọi người với nhau, nhất là một cái thành phố có thể coi là rất lớn ở ngay tại quận Cam này. Tiếp theo câu hỏi là, thưa chị, như cuộc bầu cử không những là ở ngay tại Gandro mà trên toàn nước Mỹ, ví dụ cuộc bầu cử tổng thống chẳng hạn, thì có rất nhiều những cái chuyện drama xảy ra. Mới đây thôi, ở trên trang mạng Facebook, như quý vị biết là bây giờ Facebook cũng là một cái channel, một cái kênh để mà quảng bá để cho cái cuộc tranh cử.
thì có diễn ra cái tình trạng gọi là tranh giành nhau về cái chuyện mà cái bảng tranh cử, người tên người này lứng tên người kia nhá. Thì xin chị cho ông hỏi một câu hỏi với ông Steve Jone rằng ông nghĩ sao về cái điều này, và liệu rằng chúng ta có nên drama với nhau trong cái chuyện mà tranh cử như vậy, hay là giống như là những gì chúng ta đã làm trong quá khứ thì cư dân sẽ biết thay vì là những cái tấm tranh cử, thưa chị? The question is, Facebook is one of the tools for during campaign could be tainted other opponents as well. So the popular topic right now is they try to taint one another regarding to campaign signs, right? Yeah. And what do you think of that? Is what do you think about that, and what do you think the drama, what direction is going to lead into, and how you're going to deal with it? Okay. Well, for starters, I would say that I don't personally care for creating or perpetuating any drama in my life. It's just not how I live. I like to kind of have a sense of peace in what I do. So I've never once complained about a campaign sign. I've seen all the the drama back and forth on Facebook. If you'll notice, not a single comment came from me, and so and I've never once complained to the city or to anyone about any signs. I've had signs removed. I've had signs sliced in half. I've had in this cycle, and I've never really experienced that before in previous election cycles. So it's new, and I've bought about twice as many signs in this cycle as I ever have. So I feel bad because I think signs are ugly and they create a lot of blight, and I'm committed to getting out there and taking them all down right immediately after the elections. So to me, signs create a lot of noise and a lot of unnecessary drama, and that's unfortunate. And I hope that that the good people of the community will see past just the ugliness of politics and signs and people bickering over signs, and focus on who the candidates are, what their backgrounds are, their qualifications, what they've done for the city, what they plan to do with the city. I hope people will stay focused on the issues and select whoever they think is best. Dạ vâng, ông Steve Jone nói rằng là như quý vị biết là trong khoảng thời gian vừa qua có những cái câu chuyện xảy ra về việc mà những cái bảng tranh cử che lấy lẫn nhau. Ông nói là ông chưa bao giờ mà nghe thấy những cái việc phàn nàn về cái việc mà bảng tranh cử như thế này, và ông cũng không có muốn là những cái câu chuyện về cái bảng tranh cử này sẽ diễn ra trong quá khứ hay là diễn tiếp trong tương lai. Cái mà ông Steve Jone muốn, thưa quý vị khán giả, đó là quý vị hãy tập trung vào những gì mà các ứng cử viên đã làm được trong quá khứ, và cũng như là những gì mà các ứng cử viên sẽ làm được trong tương lai, chứ không phải là những cái bảng tranh cử. Dạ. Và cái điều hơn hết là ông Steve Jone cũng có nhắc lại rằng những cái bảng tranh cử cũng là chỉ những cái bảng quảng cáo để cho quý vị biết rằng cuộc bầu cử sắp tới gần, để cho quý vị hãy đưa cái lá phiếu bầu của mình đến cho cái ứng cử viên mà quý vị tin tưởng rằng sẽ đưa thành phố đi lên một cái tầm cao mới, nhất là thành phố mà có rất nhiều chung với cộng đồng người Việt này. Một câu hỏi nhanh thôi, vì chúng ta còn 1 phút nữa thôi. Một cái lời nhắn cuối cùng mà ông gửi đến cho cộng đồng không những người Mỹ gốc Việt mà tất cả những cộng đồng của cộng đồng dân ở ngay tại thành phố Garden Road. Xin mời ông. So, very quick, what's your message to the community, not just the Vietnamese community, but all the community in City of Garden Road? Yeah, I just want to communicate that I'm very honored that people have entrusted me in the past with this leadership role that I'm in. I cherish it. I take it very seriously. I work very hard. I work night and day, constantly, not just during election cycles, but all the time. And I deeply care about the city. So I hope that's recognized. I hope I'm able to stay in and continue my efforts for community service and for improving the city that I was born and raised and where I'm raising my children. Dạ vâng,
Ông nói là ông rất là tự hào bởi vì trong quá khứ những cư dân của Garden Road đã bầu cho ông làm thị trưởng, và ông cũng sẽ tiếp tục cống hiến những cái thời gian của ông, công sức của ông đến cho thành phố này, nơi mà ông sinh ra, ông lớn lên, và không những là cái thời gian của ông mà kể cả những đứa con của ông cũng được sinh ra và lớn lên ở đây nữa. Và đó là những lời gửi gắm mà ông Steve Jone muốn gửi đến với quý vị. Hơn hết ông cũng chia sẻ là ông làm việc rất là chăm chỉ, thưa quý vị, để nhằm đưa cho thành phố này một ngày càng tiến lên hơn nữa. Và đó là lý do mà quý vị phải bầu cho ông Steve Jone. Thank you, Mr. Steve Jone, coming to CBN and hope you will be the still keep the mayor of the Garden Road. Thank you. Và cảm ơn chị Đào Nguyễn Thu Hà. Cảm ơn. Cảm ơn.